Vào đầu tháng 1 năm 2025, một vệ tinh đã chụp được một hình ảnh kỳ lạ về điều gì đó đang diễn ra ở thành phố Quảng Châu, miền Nam Trung Quốc. Trong một ụ tàu khổng lồ giữa lòng thành phố, một cấu trúc thép lạ đang được lắp ráp với tốc độ bất thường. Hình dáng nhìn qua giống tàu, nhưng không giống bất kỳ tàu quân sự nào thế giới từng thấy. Một số nhà phân tích tình báo nước ngoài vào thời điểm đó cho rằng đó có thể là một tàu đổ bộ, một bí mật xâm lược mới của Trung Quốc, và họ không ngờ rằng vài tháng sau, nhận định đó đã trở thành cơn ác mộng thật sự. Vào tháng 3 năm 2025, con tàu đã hoàn thành và hai chiếc khác có hình dáng tương tự lại được vệ tinh phát hiện. Lần này, chúng xuất hiện ngoài khơi bờ biển cực Nam của Trung Quốc và đang tiến hành một loạt các bài diễn tập ngay cạnh các tàu hàng dân sự. Ảnh vệ tinh cho thấy 3 chiếc xà lan nối lại với nhau, tạo thành một cầu dẫn khổng lồ từ chiếc phía sau cùng kéo dài qua chiếc phía trước hướng thẳng vào bãi biển. Và chỉ vài tuần sau, một loạt ảnh do chính phía Trung Quốc công bố về cuộc diễn tập bắt đầu lan truyền trên Internet. Những bức ảnh này cho thấy 3 chiếc xà lan nhìn từ bãi biển với đoạn cầu dẫn kéo dài, từ xà lan sau cùng nối qua xà lan đầu và một dốc dỡ hàng chạy thẳng lên bờ, đủ rộng để cho một xe tăng chiến đấu chủ lực đi qua. Không mất nhiều thời gian để nhiều chuyên gia nhận ra rằng những chiếc xà lan mới này có thể đóng vai trò quan trọng trong chiến lược của Trung Quốc nhằm tung ra một cuộc tấn công tổng lực vào Đài Loan trong tương lai, hòn đảo mà chính phủ Trung Quốc xem là một tỉnh ly khai, và Chủ tịch Tập Cận Bình đã nhiều lần tuyên bố sẽ đặt Đài Loan dưới sự kiểm soát của Đảng Cộng sản bằng cách này hay cách khác, thông qua ngoại giao hoặc bằng vũ lực. Vậy tại sao thứ này lại nguy hiểm đến vậy? Chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Một trong những trở ngại lớn nhất đã cản trở một cuộc xâm lược toàn diện của Trung Quốc vào Đài Loan trong nhiều thập kỷ là việc Đài Loan là một hòn đảo. Và để đưa quân đội đến hòn đảo đó, Trung Quốc sẽ cần vận chuyển binh lính, phương tiện và khí tài của họ vượt biển trong một cuộc đổ bộ khổng lồ, giống như một phiên bản thế kỷ 21 của cuộc đổ bộ đi đây tại Normandy trong Thế chiến II. Trung Quốc hiểu rằng một cuộc đổ bộ chiếm đảo đối phương gồm hai giai đoạn. Giai đoạn đầu tương đối đơn giản, tấn công bãi biển, áp đảo các vị trí phòng thủ và thiết lập một đầu cầu. Giai đoạn thứ hai phức tạp hơn và có lẽ đây chính là mục đích của các xà lan mới này. Sau khi đã chiếm được đầu cầu, lực lượng tấn công phải giữ vững nó và mở rộng quyền kiểm soát của họ sâu hơn vào lãnh thổ của kẻ thù. Nghĩa là phải nhanh chóng tiếp tế quân tăng viện, đạn dược, nhiên liệu, lương thực, y tế và nhiều vật tư khác, nếu không đầu cầu sẽ sụp đổ giữa vùng đất bị bao vây. Thông thường, để duy trì đầu cầu, lực lượng xâm lược phải chiếm được một hải cảng gần đó nhằm đưa tiếp viện và hậu cần vào. Nhưng việc chiếm một cảng còn nguyên vẹn thường cực kỳ khó khăn, đối phương gần như chắc chắn sẽ phá hoại cảng trước khi rơi vào tay địch. Trong cuộc đổ bộ vào Normandy, giải pháp của phe đồng minh cho vấn đề này là các cảng nhân tạo Mulberry, chắc chắn đã được các nhà hoạch định quân sự Trung Quốc nghiên cứu kỹ lưỡng trong một cuộc đổ bộ có thể xảy ra ở Đài Loan trong tương lai. Thay vì chiếm cảng địch, quân đồng minh đơn giản là mang theo cảng di động của họ đến bờ biển Normandy, gồm hệ thống đê chắn sóng nổi, cầu phao, đường nổi và các cấu trúc lắp ghép. Chỉ vài giờ sau khi thiết lập được đầu cầu, các thành phần của cảng Mulberry đã được kéo từ Anh sang và lắp ráp tại hai vị trí, Mulberria và Mulberry. Nhờ đó, đồng minh có thể nhanh chóng dỡ hàng và tiếp viện trực tiếp vào các đầu cầu, không cần mất thời gian và nguồn lực để chiếm các cảng do Đức chiếm đóng ở miền Bắc nước Pháp. Tuy nhiên, cảng Mulberria đã bị phá hủy bởi một cơn bão dữ dội chỉ vài ngày sau khi triển khai, khiến đồng minh chỉ dùng được Mulberry Bay trong nhiều tháng tiếp theo. Còn với Trung Quốc hiện nay, chiến trường Đài Loan có nhiều đặc điểm địa lý, khiến chiến dịch xâm lược còn khó khăn hơn cả Normandy. Khoảng cách vượt biển là tương đương, nhưng chắc chắn Đài Loan sẽ phá hủy các cảng của họ trước khi rơi vào tay đối phương. Điều đó đồng nghĩa với việc Trung Quốc sẽ phải mang theo các cảng của riêng mình. Nhưng bờ biển Đài Loan lại bị bao quanh bởi các rạn san hô kéo dài hàng trăm mét, khiến các cấu trúc cảng nổi kiểu Mulberry rất khó để tiếp cận. Hơn nữa, Đài Loan có rất ít bãi biển thích hợp cho việc đổ bộ. Chỉ 14 bãi, gọi là bãi đỏ, nơi không có nhiều rạn san hô, địa hình tương đối bằng phẳng, gần các mục tiêu chiến lược như Đài Bắc ở phía Bắc hay cảng Cao Hùng ở phía Nam. Đài Loan cũng hiểu rõ điều này nên tất cả 14 bãi đỏ đều được củng cố mạnh mẽ với nhiều lớp phòng thủ kiên cố. Tuy nhiên, tất cả những vấn đề đó đều có thể được giải quyết bằng các xà lan mới của Trung Quốc đã lan truyền trên Internet trong vài tháng qua, mà các nguồn tình báo phương Tây đã đặt biệt danh là Suiku, theo tiếng quan thoại nghĩa là cầu nước. Khi tiến gần bờ biển Đài Loan, 3 xà lan Suiku sẽ xếp thành hàng, chiếc nhỏ phía trước, chiếc vừa ở giữa, chiếc lớn nhất ở sau cùng. Mỗi xà lan mang theo các chân trụ siêu nặng, có thể hạ xuống đáy biển, nâng thân xà lan lên khỏi mặt nước, giống các giàn khoan dầu mini để giữ ổn định.
Mỗi chiếc xà lan có một tháp ở phía trước và một cây cầu dài được cất giữ trên bong khi di chuyển. Một khi xà lan đã ổn định vị trí, các tháp ở phía trước sẽ mở ra để tạo thành một con đường di động khổng lồ, kéo dài từ xà lan phía sau đến xà lan trung tâm, đến xà lan phía trước, rồi lên bãi biển với tổng chiều dài gần 825 mét. Các cầu dẫn này được cho là đủ chắc chắn để các phương tiện hạng nặng như xe bọc thép chở quân và thậm chí cả xe tăng chiến đấu chủ lực chạy qua. Như vậy, Suiku vừa là một cảng di động, vừa là một cây cầu di động. Hoạt động phối hợp với các phà chở hàng dân sự được trưng dụng cho mục đích quân sự. Quân đội Trung Quốc có thể đưa xe tăng và xe thiết giáp từ phà sang xà lan sau cùng rồi chạy thẳng vào bờ. Các chuyên gia quân sự nhận định rằng các xà lan này có thể đưa 150 xe chiến đấu lên bờ chỉ trong vòng 40 đến 60 phút sau khi triển khai cầu dẫn. Và trong vòng 24 giờ, chúng có thể đưa hàng trăm xe quân sự lên đảo nhờ đội phà chở hàng dân sự khổng lồ được thiết kế cho mục đích sử dụng kép. Nhờ mớ nước nông và khoảng cách xa bờ, chúng có thể vượt qua các dạn san hô, mở rộng số bãi có thể đổ bộ, vượt xa con số 14 bãi đỏ. Thậm chí, cầu dẫn có thể được nối thẳng vào cao tốc ven biển của Đài Loan, bỏ qua bãi biển hoàn toàn. Một số nhà phân tích ước tính, số bãi biển mà quân đội Trung Quốc có khả năng đổ bộ có thể tăng thêm 40 bãi, ngoài 14 bãi đỏ ban đầu, khiến Đài Loan phải dàn trải lực lượng để phòng thủ. Quân đội Trung Quốc có thể sẽ chỉ triển khai Suiku sau khi đã chiếm được ưu thế trên không, trên biển và sau khi đã thiết lập được đầu cầu ban đầu bằng lực lượng đổ bộ truyền thống. Vì nếu triển khai quá sớm, xà lan sẽ trở thành mục tiêu dễ bị tấn công bởi tên lửa, UAV và pháo binh của Đài Loan. Cho đến nay, các xà lan chỉ được thấy diễn tập trong vùng biển lặng, khiến nhiều người nghi ngờ chúng sẽ gặp khó khăn trong thời tiết xấu, vốn rất phổ biến ở eo biển Đài Loan. Tuy nhiên, một loạt xà lan khác đang tiếp tục được đóng tại cùng nhà máy ở Quảng Châu. Nếu Trung Quốc sản xuất đủ nhiều, chúng có thể giúp Bắc Kinh đặt mục tiêu lớn nhất, chiếm Đài Loan trước khi Mỹ hoặc đồng minh kịp can thiệp. Nếu quân đội Trung Quốc chiếm được đầu cầu và triển khai được Suiku, nhanh như đồng minh triển khai cảng Mulberry tại Normandy, họ có thể đổ bộ 8 lữ đoàn hạng nặng khoảng 60.000 quân chỉ trong 24 giờ đầu tiên. Một số chuyên gia cho rằng Suiku còn là vũ khí tâm lý, gửi đi thông điệp rằng Trung Quốc nghiêm túc và sẵn sàng xâm lược nhằm gây áp lực buộc Đài Loan phải đầu hàng mà không cần chiến đấu. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn phải vượt qua phòng tuyến dày đặc của Đài Loan, cùng khả năng Mỹ, Nhật, Philippines và Úc sẽ hỗ trợ. Do đó, để tăng hiệu quả răn đe, Trung Quốc phải chứng minh họ có khả năng ngăn chặn hoặc đánh chìm lực lượng can thiệp của Mỹ và đồng minh. Để hiểu cách họ làm điều đó, cần nhìn về một nơi rất xa, tại sa mạc Taklamakan ở Tây Bắc Trung Quốc. Ngày 1 tháng 1 năm 2024, vệ tinh phát hiện một điều bất thường. Ảnh chụp từ vệ tinh cho thấy một mô hình tàu sân bay y như thật là bản sao kích thước 11 của tàu sân bay hạt nhân Mỹ lớp Gerald Ford. Nhưng kỳ lạ nhất là một đường ray siêu rộng dài hàng km, uốn lượn như đường di chuyển của một tàu sân bay đang né tránh tên lửa. Quân đội Trung Quốc dùng đường ray này để kéo mô hình tàu sân bay Mỹ chạy lòng vòng, làm mục tiêu mô phỏng cho tên lửa và không quân bắn thử. Nhiều mô hình trên đường ray đã bị phá hủy hoàn toàn, bằng chứng rõ ràng cho thấy Trung Quốc đang diễn tập đánh chìm tàu sân bay Mỹ. Tại Nội Mông, còn có một mô hình trung tâm chính quyền Đài Bắc, bao gồm khu vực quanh phủ Tổng thống. Đây là mô hình 11 dùng để tập dượt không kích vào mục tiêu trọng yếu nhất của Đài Loan. Tất cả cho thấy Trung Quốc đang nâng cao khả năng tấn công các mục tiêu của Mỹ và Đài Loan, cả chiến thuật lẫn tâm lý. Mô hình tàu chiến Mỹ còn gửi đi thông điệp tàu Mỹ sẽ bị đánh trúng nếu can thiệp.